Lúc này, sau khi trở lại Tinh Vận Các, kể lại chuyện mình tới Long Đảo cho Dược lão và Phong Tôn giả cùng nghe, mọi người vô cùng hài lòng. Tuy nhiên sau đó, Dược lão trầm mặc một chút rồi nhìn Tiêu Viêm nói, vi sư cũng có tin tốt cho con, đó là chuyện liên quan tới Tịnh Điên yêu hỏa. Nghe thế, Tiêu Viêm giật mình hỏi lại, lão sư, người lấy được mảnh bản đồ còn lại rồi sao? Tiểu tử, thứ đó nào có dễ như vậy, sắp tới có một giao dịch hội, người đang sở hữu mảnh cuối cùng của bản đồ Tịnh Liên yêu hỏa, muốn chúng ta lấy một món đồ tương đương ra trao đổi. Lão sư, giao dịch hội này còn bao lâu nữa mới tổ chức? Còn chưa đến 1 năm. Lão sư, lâu như vậy sao? Tiêu Viêm, người nóng lòng như thế, chi bằng tìm ở đâu có dị hỏa đi rồi lấy đi. Trần ca, người nói ở Trung Châu, nơi nào sở hữu nhiều dị hỏa nhất? Theo ta được biết, nơi có dị hỏa nhiều nhất chính là Viêm tộc với 4 loại dị hỏa, sau đó là Cổ tộc, Hồn tộc, Dược tộc, Thạch tộc và Lôi tộc. Lão sư, bộ tộc cuối cùng là... Đúng vậy, đó là Tiêu tộc, cũng chính là Tiêu gia các người hiện giờ. Nói đến đây, Dược lão bắt đầu kể cho Tiêu Viêm nghe tận tình về huyết mạch đấu đế của anh ấy, cũng như tổ tiên Tiêu Huyền và Tiêu gia. Nghe xong, Tiêu Viêm hỏi tiếp, lão sư, tại sao ngươi lại biết rõ như vậy? Ta là tộc nhân Dược tộc, năm đó bởi vì nhiệm vụ thất bại, ta đã bị trục xuất. Sau đó, ta dồn toàn bộ tâm trí vào việc luyện dược, cuối cùng ta cũng có thành tựu, thế nhưng Dược tộc vẫn chưa một lần gọi ta trở về. Lấy thực lực của lão sư, nếu muốn trở về thì làm gì có ai có thể ngăn trở cơ chứ? Trở về thì có ý nghĩa gì? Lão phu muốn cho bọn họ thấy đệ tử lão phu còn vượt xa mấy tên con cháu có huyết mạch đấu đế. Tiểu tử, sau này đến Dược tộc, người sẽ được cọ sát với bọn chúng. Cuối cùng, nói xong, Dược lão lấy ra một tấm thẻ bài rồi nhìn Tiêu Viêm nói, tiểu tử, 1 tháng nữa chính là lễ thành nhân của cổ tộc, đây chính là thiếp mời. Nghe được 2 chữ cổ tộc, Tiêu Viêm mừng rỡ, anh ấy chậm rãi bước về phía trước, nắm chặt lấy tay Dược lão đáp, lão sư yên tâm, đệ tử tuyệt đối không làm mất thể diện của lão sư. Hiện tại, Tiểu Y Tiên đang ở cổ mộ, đợi nàng trở về, ngươi cùng Thiên Hỏa Tôn giả và Thanh Lân hãy cùng nhau đi tới cổ giới đi. Tới đây, Tiêu Viêm chậm rãi gật đầu, khẽ mím môi, rồi bàn tay đang nắm ngọc thiếp đột nhiên siết chặt lẩm bẩm nói, Huân Nhi, ta đã nói rồi, lần sau gặp mặt nhất định sẽ ở cổ tộc, chờ đợi ta. Dứt lời, theo ánh mắt của Tiêu Viêm nhìn ra xa, khoảng không cứ thế qua đi. Thời gian trôi qua, Tiêu Viêm bây giờ đã ở trong một cái đại điện lớn, trên tay là phương pháp tu luyện linh hồn có ghi Thái Hồn Nhất Quyết. Ngay sau đó, nhìn qua một lượt, Tiêu Viêm cũng liền tiến hành tu luyện. Rất nhanh, khi anh ấy nhắm mắt, một luồng năng lượng rất lớn cũng liền chảy tới. Cứ thế ngồi tại chỗ, Tiêu Viêm bắt đầu hấp thu linh hồn lực từ khắp nơi. Phải rất lâu sau, anh ấy mới mở hai mắt rồi tỉnh táo lại. Khi hai mắt mở ra, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói, công pháp này tu luyện linh hồn lực rất tốt, quả nhiên là phần thưởng quán quân đan hội. Lời Tiêu Viêm vừa dứt thì bất chợt, anh ấy cảm nhận được khí tức của Tiểu Y Tiên thì giật mình nói, lại đột phá rồi sao? Nói xong, theo ánh mắt anh ấy nhìn ra xa, từ khoảng cách hàng trăm mét, một bóng dáng nữ tử xinh đẹp với đôi chân thon dài từ từ lăng không đi tới. Đến khi đến gần Tiêu Viêm, khẽ vuốt mái tóc, Tiểu Y Tiên lộ vẻ thẹn thùng đầy quyến rũ, gương mặt xinh đẹp động lòng người. Thấy thế, Tiêu Viêm nhìn nàng mỉm cười nói, ta xem khí tức hiện giờ của muội còn mạnh hơn Thiên Hỏa Tôn giả, hẳn là thất tinh rồi, chúng ta đi thôi. Nghe vậy, Tiểu Y Tiên cũng liền gật nhẹ đầu. Rất nhanh, hai người liền cùng nhau bay đi hướng về một tòa cung điện rộng lớn. Cũng trong lúc đó, ở tại cổ tộc, bên trong một đại điện rộng lớn, chỉ thấy hình bóng Huân Nhi ở vị trí trung tâm, gương mặt đang vô cùng khó chịu. Trước mặt nàng bây giờ chính là một vị trưởng lão trong tộc, dường như người kia đang bắt ép Huân Nhi làm việc mà nàng không muốn. Cũng vì vậy, một màn đấu khẩu giữa hai bên cũng liền diễn ra, và rốt cuộc sau một hồi cãi vã, Huân Nhi không chịu đựng được nữa. Nhất thời từ trong mắt nàng, một màu vàng mang theo hỏa diễm vàng chói cũng liền sáng lên. Ngay sau đó, thân hình Huân Nhi bạo phát ra một luồng năng lượng mạnh mẽ, tỏa ra khắp nơi này. Tới đây, thân hình chậm rãi bay lên, lấy nàng làm trung tâm, một vòng tròn hỏa diễm cũng liền xuất hiện. Thấy thế, mấy vị trưởng lão cũng mau chóng đi tới ngăn Huân Nhi dừng lại. Cùng lúc này, ở tại một nơi khác, trên con thuyền lớn, Tiêu Viêm cùng đồng đội cũng đang chậm rãi tiến về phía cổ tộc. Vừa di chuyển, mọi người cũng vừa cùng nhau bàn luận rất sôi nổi. Nhìn đồng đội trong hành trình này, Tiêu Viêm cũng nhắc nhở tất cả phải hết sức cẩn thận. Cứ thế, đoàn người tiến về nơi xa, và rồi sau quãng đường di chuyển, rốt cuộc cổ thành cũng xuất hiện trong tầm mắt của mọi người. Tới đây, Tiêu Viêm mới nắm chặt bàn tay rồi lẩm bẩm nói, Huân Nhi, ta tới đây. Nói rồi, con thuyền lại chậm rãi tiến vào thành. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã dẫn theo đồng đội của mình chậm rãi bước về phía cổng thành nguy nga rộng lớn. Ở nơi đó, trước mắt mọi người là một đội quân vô cùng hùng hậu. Nhìn đám người đứng trước mắt kia, Tiêu Viêm chợt nhận ra một bóng quen thuộc, đó chính là cái tên Linh Tuyển oan gia ngõ hẹp. Và tất nhiên, tên gia hỏa kia cũng nhận ra kình địch của mình. Ngay lập tức, vòng tròn đấu tôn sau lưng sáng lên. Sau đó, cây thương trên tay hắn phóng ra một luồng ánh sáng đỏ, chỉ nháy mắt, một luồng áp lực cũng liền ập xuống thân hình 4 người Tiêu Viêm. Làm xong, Linh Truyền thanh âm vang lên quát, Tiêu Viêm, ai cho phép ngươi đến đây? Nghe thế, Tiêu Viêm cùng 3 người đồng đội của mình vẫn mang theo sự lạnh lùng, 4 người đứng yên tại chỗ không đáp một lời.
Bù một tiếng, chỉ thấy kinh lực trên người bạo phát đã liền phá tan uy áp kia. Tới đây, Linh Tuyền cay cú, vung cây thương trong tay lên, hắn ta liệt ra đội quân của mình lao về phía trước. Nghe theo hiệu lệnh, hàng chục bóng ảnh cũng lập tức phóng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng, đối diện với tình huống ấy, Tiêu Viêm cùng mọi người vẫn đứng yên lặng tại chỗ, mặc kệ chuyện sắp diễn ra. Đến khi thanh trường thương của đám người kia chuẩn bị chạm tới mình, Tiêu Viêm mới khẽ lắc đầu, ánh mắt tràn đầy sát khí tỏa ra. Tuy nhiên, đúng vào lúc khoảnh khắc Tiêu Viêm định động thủ thì bất chợt từ xa, một thanh âm lạnh lùng vang lên quát: "Linh Tuyền, ngươi đang làm gì vậy?" Nhìn thấy thân ảnh này, Linh Tuyền lạnh lùng đáp: "Không việc gì." Nghe vậy, người được gọi là Ngũ thống lĩnh kia vội vàng đi tới hỏi: "Ngươi là Tiêu Viêm sao?" Đáp lại, Tiêu Viêm chắp quyền lạnh lùng nói: "Tinh Vận Các, Tiêu Viêm." Đúng vậy, hắn chính là Tiêu Viêm vẫn được tiểu thư nhắc đến. Hiện giờ, ngươi còn muốn cho hắn đi vào không? Ngươi nhìn thứ trên tay hắn đi, hắn có thư mời, đó chính là khách nhân của cổ tộc ta. Nói rồi, Ngũ thống lĩnh quay sang nhìn Tiêu Viêm nói: "Các hạ, xin mời, ta sắp xếp chỗ nghỉ ngơi cho mọi người, vài hôm nữa sẽ có người đón các vị đến cổ giới." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu, ngay lập tức mọi người cũng liền tiến vào bên trong. Vừa đi, Ngũ thống lĩnh vừa truyền âm nói: "Nếu các hạ không cho là đường đột thì ta cũng muốn luận bàn một chút để xem các hạ có xứng với tiểu thư Huân Nhi hay không." Đáp lại, Tiêu Viêm cũng chẳng ngại mà liền đồng ý. Thế nhưng trong đầu anh ấy vẫn luôn suy nghĩ về khó khăn sắp tới. Phía sau, cái tên Linh Tuyền nhìn đoàn người vừa lướt qua mình thì khẽ lẩm bẩm nói: "Tiêu Viêm, chút thực lực còn con của ngươi tới đây chỉ rước lấy nhục mà thôi." Lời hắn vừa dứt, không gian lại một lần nữa qua đi. Không lâu sau, cảnh tượng lúc này đã ở tại bên trong một gian phòng rộng lớn. Lúc này, Tiêu Viêm đang ngồi lặng yên thủ nạp và tu luyện linh hồn. Không lâu sau mở mắt, anh ấy mới lẩm bẩm nói: "Có Thái Nhất hồn quyết này, tu luyện linh hồn thật hiệu quả." Nói xong, Tiêu Viêm liền đi ra ngoài. Cứ thế nháy mắt sau, chỉ thấy anh ấy đã cùng đồng đội đi dạo một vòng ở quanh cổ thành. Thế nhưng, trong quãng đường di chuyển, Tiêu Viêm nhìn thấy không ít đám đông đang tụ tập. Trong lúc đó, cũng có không ít tiếng xì xào bàn tán vang lên. Cùng lúc này, ở trên một tòa lầu nhỏ ở tầng 2, một vài tên cũng đang hướng ánh mắt về phía Tiêu Viêm và đồng đội vô cùng chăm chú. Bên cạnh hắn, một người cười nhẹ nói: "Tam ca, hắn chính là Tiêu Viêm trong miệng tiểu thư, hiện tại danh tiếng của hắn ở Trung Châu cũng không nhỏ. Đây cũng không phải là Trung Châu, mặc dù tiểu thư không quan tâm ta, nhưng ít ra loại người kia vẫn chưa đủ tư cách. Đại ca yên tâm, ta sẽ làm mọi thứ hợp quy củ." Nói rồi, hắn phóng người về phía đoàn người Tiêu Viêm đang đi, rồi cất giọng lớn tiếng nói: "Ta, Tam thống lĩnh Hắc Yên Quân, Dương Hạo, mời quán quân đan hội Tiêu Viêm lên đài luận bàn." "Dương Hạo, người chớ có sảng bậy, nếu trưởng lão biết..." "Luận bàn mà thôi, Tiêu Viêm tiên sinh, nghe đại danh đã lâu, không biết hôm nay có hân hạnh được tiên sinh chỉ giáo." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu rồi liền lạnh lùng tiến lên đứng đối diện với tên kia. Và liệu rằng tiếp theo, Tiêu Viêm có gặp khó khăn gì không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!